Sau chuyến đi ngập tràn sản vật, cuộc hành trình tiếp theo là về nhà. Họ sẵn sàng biến những nguyên liệu thô sơ này thành một bữa tiệc ký ức. Hành trình ẩm thực chân thật nhất bắt đầu tại đây. Đây, đồ ăn quá trời luôn. Sau một chuyến đi chợ về thì xanh được quá trời mồi. Đó, sinh tồn đó. Đắt nước lên rồi đổ mắm vô đầu cái mình kho cho nó gà. Và đây chính là trung tâm của mọi sự chú ý. Nồi lẩu mắm. Họ biết nó lạ lùng, nhưng tin rằng nó xứng đáng là một thử thách vị giác. Lần đầu tiên bạn ngửi thấy mùi mắm là đã hết hồn hay mê mẩn? Hãy bình luận ngay về cảm xúc đó. Xin chào các bạn đang đến với Phượt TV. Và hôm nay anh em chúng tôi đang về miền Tây mùa nước nổi. Chính xác là đang ở Dòng Riềng nha các bạn. Đây, có bịch mắm này các bạn, miền Tây này, bông điên điển này. Tổng kết lại là anh em còn có mua cà nữa. Cà này quá ba cháy luôn, nấu quá ngon. Rồi trên bếp lửa nóng. Chú đang nấu cái mắm nha các bạn. Chuẩn bị làm cái lẩu mắm nha. Đây là mắm mua ngoài chợ về này. Cô kho mắm. Cái mắm này mình pha như thế nào cô nhỉ? Mắm này mình đắt nước lên rồi đổ mắm vô đầu cái mình kho cho nó gã, cái mình lượt nè. Mình lượt mình lấy cái nước rồi cái mình chụm sâu lên. Bước lọc mắm không chỉ là kỹ thuật, đó là sự kiên nhẫn. Đây là bí mật của hương vị. Phải khéo léo để lấy đi cái hồn cốt nhưng vẫn giữ được độ trong. Đó là sự chân thật, không thể sao chép. Điên điển rồi nè. Một shop thì lớn quá. Trong gia đình bạn có bí quyết nấu lẩu mắm nào hay hơn không? Hãy chia sẻ cho Phượt TV và mọi người cùng biết nhé. Cô chú đang làm rau. Cái này nhúng mắm là bao ngon nha. Trong khi nồi mắm đang ủ hương vị, họ đi tìm đến sự cân bằng của gỏi bông điên điển. Cái hoa dại này là món quà mà mùa lũ mang lại. Liệu vị giòn thanh của nó có đủ sức làm dịu cái nồng nàn của nồi lẩu mắm không? Chúng ta hãy cùng xem nhé. Nhìn mâm gỏi bông điên điển này, họ như nhìn thấy tuổi thơ, giản dị mà đầy đủ. Món ăn này mang lại cảm giác bình yên và no đủ. Bạn có kỷ niệm tuổi thơ nào về mùa nước nổi không? Nếu có, hãy nhấn thích và kể cho chúng tôi nghe trong phần bình luận nhé. Chủ tiệm cà phê Sài Gòn xưa đang pha trà cho chúng ta các bạn ạ. Anh đang pha cà phê gì đó anh? Đây là Robusta. Đây là Arabica này. Cái Arabica. Anh tiếc tiền hay sao một cái Arabica để pha ít như vậy anh? Em tưởng anh tiếc cà phê chứ. Về miền Tây là chơi luôn cái pha cà phê như thế này nha các bạn. Luôn một cái to, nó làm một ly to uống cho nó sướng. Trụng sôi cho nó xanh. Rồi, anh Chín nó làm gì đó anh Chín? Mua cái cá ba sa nè. Về trụng rồi mình có bánh em ở thành phố về mình có bắn trước đi. Cá ba sa là phải sơ chế vậy hả anh Chín? Sơ chế rồi nó cạo sạch ba chế thấy không nè. Nước dùng bún mắm đã đạt đến độ hoàn hảo. Mọi thứ đã sẵn sàng. Họ nhìn mâm cơm mà như nhìn thấy tuổi thơ, giản dị mà đầy đủ. Hãy tận hưởng. Bông cù mèo nhá. Mê đất hả? Cái này tên gì?
Rau nhút, rau má nha, vườn nha các bạn. Toàn bộ cái rau này là rau vườn nhà hết đó. Đây là củ nèo. Còn tất cả sản phẩm trên bàn là sản phẩm sinh tồn của ngày hôm nay á, cầm 1 triệu ra chợ sinh tồn. Bông điên điển. Đây, tép kho, tép xào bông điên điển các bạn. Đơn giản. Đơn giản. Húp một muỗng, bạn cảm nhận được cái vị mặn mòi của phù sa không? Nó là sự chân thành. Mình có người bè mà châu đốc mình phải có, thấy không? Các bạn, Các bạn mà. Tôi có một cái câu hỏi kinh điển. Nếu phải chọn, bạn sẽ chọn lẩu mắm hay hủ tiếu Nam Vang để làm đại diện cho ẩm thực miền Tây? Hãy vote ngay dưới bình luận nhé. Dù bạn chọn món nào, chúng tôi hy vọng bạn đã có một hành trình vị giác tuyệt vời cùng Phượt TV. Dưới tán xoài mát bên bờ sông thì anh em đang nằm võng nghỉ ngơi, dưỡng sức để trưa nay thưởng thức một món ăn đặc biệt của miền Tây. Nếu video này mang lại cho bạn cảm hứng và muốn thấy nhiều hành trình khám phá hơn, hãy đăng ký kênh ngay hôm nay để trở thành một phần của cộng đồng chúng tôi. Hành trình khám phá không bao giờ dừng lại. Hãy đón xem video tiếp theo cùng chúng tôi. Đây là một hành trình trong chuyến đi miền Tây mùa nước nổi. nét đẹp đồng quê. Cảm ơn anh em. và hẹn gặp lại. Được cái Quá trời. Mọi người cũng đang Khi lên đó rồi tới đầu lấy ra mình bắt nước sôi. chúng đang làm mồi nha. Rồi hổ hả? chúng ta đang đến buổi sáng ở miền Tây nha các bạn. Một cái cỡ mình cái là cái Siêu đầu bếp. Chào Vinh, chào nhận xét đây.